Trung tâm điện tử Hải Phương hôm nay được về với giáo phận Hải Phòng ở giáo xứ Nam Hà để phối ghép một bộ cấu hình âm thanh cho giáo xứ, chuẩn bị cho ngày lễ Noel sắp tới. Anh Phương cũng là một trong những người con của Chúa, và cũng vì cái tình cảm, cái tấm lòng gọi là chân tình, chân thành, biết ơn Chúa, và ngày hôm nay anh Phương đang có mặt ở đây. Và đúng lúc này là thời điểm giao thời giữa cái thời điểm giao thời 12 giờ. Vâng, thì tiếng chuông nhà thờ vang lên. Trong lòng chúng ta đang có cái gì đó nó hân hoan và đang hướng về Chúa. Anh Phương nghe tiếng chuông nhà thờ là anh Phương cũng đã ra để ghi lại những cái khoảnh khắc này, để các bác có thể cùng biết và cũng như cùng hiểu hơn nữa về Chúa. Đây là không gian của nhà thờ. Đây là Đức Mẹ, tượng thờ Đức Mẹ. Một không gian rất là thanh bình và rất là yên ả. Cảm giác chúng ta thư thái, cũng như là con người ta có cái gì đó nó trầm lắng một chút, nó thánh thiện một chút, không còn bon chen nữa các bạn. Các bác có thể theo dõi tiếp video để chúng ta cập nhật cái bộ cấu hình ngày hôm nay. Xin mời các bác cùng theo dõi. Trung tâm điện tử Hải Phương hôm nay được về với giáo phận Hải Phòng ở giáo xứ Nam Hà để phối ghép một bộ cấu hình âm thanh cho giáo xứ, chuẩn bị cho ngày lễ Noel sắp tới. Anh Phương cũng là một trong những người con của Chúa, và cũng vì cái tình cảm, cái tấm lòng gọi là chân tình, chân thành, biết ơn Chúa, và ngày hôm nay anh Phương đang có mặt ở đây. Và đúng lúc này là thời điểm giao thời giữa cái thời điểm giao thời 12 giờ. Vâng, thì tiếng chuông nhà thờ vang lên. Trong lòng chúng ta đang có cái gì đó nó hân hoan và đang hướng về Chúa. Anh Phương nghe tiếng chuông nhà thờ là anh Phương cũng đã ra để ghi lại những cái khoảnh khắc này, để các bác có thể cùng biết và cũng như cùng hiểu hơn nữa về Chúa. Đây là không gian của nhà thờ. Đây là Đức Mẹ, tượng thờ Đức Mẹ. Một không gian rất là thanh bình và rất là yên ả. Cảm giác chúng ta thư thái, cũng như là con người ta có cái gì đó nó trầm lắng một chút, nó thánh thiện một chút, không còn bon chen nữa các bạn. Các bác có thể theo dõi tiếp video để chúng ta cập nhật cái bộ cấu hình ngày hôm nay. Xin mời các bác cùng theo dõi. Trung tâm điện tử Anh Phương xin gửi lời chào các bác. Và đây ngày hôm nay anh Phương đang có mặt tại thành phố Hải Phòng, và đặc biệt hơn nữa là ngày hôm nay anh Phương đang ở giáo xứ Nam Hà. Và rất vui khi anh Phương được về đây để cùng chia sẻ, cũng như kết nối để setup một bộ cấu hình âm thanh chuẩn bị cho thánh lễ cũng như là Noel sắp tới. Thì trong bộ cấu hình ngày hôm nay anh Phương đang sử dụng một cặp loa Nexo. Dòng này là dòng Bass 50 màng carbon từ 280 côn 125, thoải mái công lực để cho các bác đánh ở không gian rộng, đánh ngoài trời rất tốt. Công lực của nó ngang ngửa với xúc ép luôn các bác. Và hiện tại thì bên nhà thờ đã có sẵn một cặp loa nắc Bass 40 tép kèn với này mấy đôi loa cỏ. Khi ghép lên thì cũng khá ổn, nói chung là khá ổn. Bởi vì khi tiếng xúc nó đỡ cho rồi thì toàn bộ phần lời của nó được trải ra rất tốt ở ba cái cặp loa này, nghe cũng đã rất là phê. Và từ sáng đến giờ anh Phương đang setup cũng như nắp ghép. Thì đây là toàn bộ
hiện trường cũng như là dây loa 6 lõi. Với bộ cấu hình ngày hôm nay các bác được tham khảo có một bàn mixer hàng gọi là hàng bãi của Yamaha MX 3500 với này một bộ cấu hình. Ngày hôm nay anh Phương đang mang đến đây một con đẩy Martin S4.2 chạy 24 giò sắt. Con này thoải mái công lực để đánh cho các bác cặp xúc kép cũng như là xúc đơn. Anh Phương đánh hẳn con này để cho công lực nó tốt, đánh căng, đánh khỏe. Đánh súp này các bác thấy không, đường súp của nó này lên mới góc có 9 giờ, cái này đánh ở 12 giờ thì tiếng súp của nó đã rất là uy lực rồi. Một chiếc máy nâng tiếng để nâng tiếng nhạc cũng như để cắt cốt để đánh súp. Và đây anh Phương đang sử dụng tiếp một con vang. Con vang này nhà thờ có sẵn rồi, một cú đẩy M800. Con này sẽ đánh một cặp no nắc cũng như là một cú đẩy audio HE 1002 12.000. Con này đánh hai cặp loa cỏ. Nói chung là bộ cấu hình âm thanh cũng khá phê, rất hay. Về chất lượng âm thanh của nó ra rất đều. Và đây anh Phương đã phối ghép để tạo ra một hệ thống âm thanh hoàn chỉnh để chúng ta có thể đánh ở không gian rộng. Và xin cảm ơn tới cha xứ cũng như là tất cả cộng đoàn rồi là các bác ở trong ban hành giáo của giáo xứ Lam Hà, thành phố Hải Phòng đã cho anh Phương cơ hội được làm tròn nghĩa vụ cũng như là bày tỏ một chút cái tình cảm của anh Phương dành cho Chúa cũng như dành cho tất cả các bác ở giáo xứ Lam Hà nói riêng. Xin gửi lời cảm ơn tới chân thành các bác. Và các bác có nhu cầu sử dụng phối ghép những bộ cấu hình âm thanh này thì hãy gọi cho anh Phương với số máy 097 1998 555. Đặc biệt là khi về với giáo xứ, về với bên Chúa thì chúng ta thấy rằng cảm giác một cái cảm giác là rất là khoan khoái cũng như là cảm giác nó rất là thanh nhàn, không gọi là bon chen cũng không vất vả. Cảm giác có cái gì đó nó cứ vui vẻ hơn một chút, rồi là có thêm một cái chút phấn khởi, cái sinh lực hình như nó dồi dào hơn. Và xin gửi lời cảm ơn các bác và hãy gọi cho anh Phương với số máy 097 1998 555. Và các bác đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để cập nhật những video mới nhất. Xin cảm ơn và chào tạm biệt các bác.